Trong thế giới đầy hỗn loạn này, khi lòng người đang chao đảo giữa tham vọng vô tận và những nỗi khổ triền miên, liệu có một ánh sáng nào đang âm thầm soi đường cho nhân loại? Hơn 2.500 năm trước, Đức Phật Thích Ca Mâu Ni đã nhìn thấu vòng tuần hoàn khổ đau của con người, mang đến giáo pháp cứu độ. Nhưng Ngài cũng tiên đoán một sự thật không thể tránh khỏi, giáo pháp ấy, dù vĩ đại, cũng không thể trường tồn mãi mãi. Trong lời tiên tri đầy bí ẩn đó, Ngài nhắc đến sự xuất hiện của một vị Phật khác, Đức Phật Di Lặc, người sẽ giáng thế vào thời kỳ mà thế gian chìm sâu trong bóng tối vô minh. Nhưng câu hỏi lớn nhất mà ai cũng tò mò chính là Đức Phật Di Lặc sẽ xuất hiện ở đâu? Liệu Ngài đã đến, đang ẩn mình giữa chúng ta, hay Ngài vẫn còn chờ đợi một thời điểm phù hợp? Những dấu hiệu nào đang báo hiệu sự giáng thế của Ngài? Đừng rời mắt, vì những bí ẩn này sẽ được hé lộ ngay sau đây. Khi nhắc đến thời kỳ suy tàn của giáo pháp, chúng ta không thể không đặt câu hỏi, điều gì dẫn đến một giáo pháp cao quý lại phải đối mặt với sự lụi tàn? Đức Phật từng dạy rằng, tất cả mọi sự trên thế gian đều vận hành theo luật vô thường. Giáo pháp, dù hoàn hảo đến đâu, cũng chịu ảnh hưởng bởi dòng chảy thời gian và sự biến đổi của lòng người. Hãy tưởng tượng một thế gian nơi con người không còn tha thiết với việc tu tập, đạo đức bị lu mờ bởi tham sân si, và lòng tin vào những giá trị chân thật dần cạn kiệt. Trong Kinh Phật, Đức Thế Tôn đã dự đoán rằng, vào thời kỳ mạt Pháp, giáo Pháp sẽ chỉ còn là hình thức, như một ngọn đèn leo lét giữa cơn gió mạnh. Người tu hành không còn vì mục đích giải thoát, mà chỉ chạy theo danh vọng, vật chất. Chúng ta hãy thử nhìn lại cuộc sống ngày nay, lòng từ bi bị thay thế bởi sự vô cảm, trí tuệ bị lấn át bởi những thông tin vô nghĩa, và chân lý bị bóp méo bởi những ý đồ cá nhân. Đây liệu có phải là dấu hiệu cho sự suy tàn của giáo pháp mà Đức Phật đã tiên đoán? Nhưng giữa bức tranh đen tối ấy, vẫn còn một tia hy vọng le lói. Đó là sự xuất hiện của Đức Phật Di Lặc, vị Phật của tương lai, người sẽ khôi phục giáo pháp và dẫn dắt chúng sinh đến một thời kỳ hoàn toàn mới. Nhưng Ngài sẽ xuất hiện khi nào? Điều kiện nào sẽ đánh thức Ngài? Đừng vội rời đi, bởi chúng ta sắp khám phá những dấu hiệu đầy bất ngờ về thời điểm mà Đức Phật Di Lặc giáng thế. Liệu bạn đã sẵn sàng để hiểu rõ vai trò của mình trong thời đại chuyển giao này chưa? Hãy cùng đi sâu hơn vào bí ẩn. Để nhận diện thời kỳ mạt Pháp, chúng ta cần quay về những lời tiên tri trong kinh điển Phật giáo. Đức Phật đã từng giảng rằng, khi pháp môn không còn được thực hành đúng đắn, và người tu hành chỉ đặt nặng hình thức, đó là khởi đầu cho sự suy tàn. Nhưng những dấu hiệu cụ thể là gì? Hãy quan sát thế giới xung quanh. Tăng đoàn phân rã, người xuất gia không còn giữ giới luật, dẫn đến sự xung đột trong cộng đồng Phật giáo. Có những nơi, chùa chiền biến thành trung tâm kinh doanh hơn là nơi hoằng pháp và nuôi dưỡng tâm linh. Tham sân si bùng nổ, thay vì giải thoát khỏi khổ đau, con người lại chìm sâu hơn vào lòng tham lam, sân hận và si mê. Giá trị đạo đức trở nên lỏng lẻo, và tâm thức không còn hướng đến những điều cao cả. Mất niềm tin, số lượng người tin tưởng vào giáo pháp ngày càng ít đi. Họ coi giáo pháp như một điều xa vời, không còn phù hợp với cuộc sống hiện đại. Thậm chí, có người lợi dụng danh nghĩa Phật giáo để trục lợi. Đức Phật đã từng nhấn mạnh rằng, mạt Pháp không chỉ là sự suy giảm về niềm tin, mà còn là sự thoái hóa trong chính tâm hồn con người. Thế nhưng, trong khung cảnh tưởng chừng như bi quan này, vẫn có một sự hy vọng, sự tái sinh của giáo pháp thông qua Đức Phật Di Lặc. Khi nào Đức Phật Di Lặc sẽ xuất hiện? Kinh điển chép lại rằng Đức Phật Di Lặc sẽ giáng thế khi lòng người đã cạn kiệt thiện căn, và xã hội chạm đáy đạo đức. Nhưng điều thú vị là, Ngài sẽ không xuất hiện để trách móc hay lên án. Thay vào đó, Ngài sẽ dẫn dắt chúng sinh bước vào một thời kỳ mới, đầy ánh sáng của từ bi và trí tuệ. Vậy, liệu chúng ta có đang sống trong thời kỳ cần đến sự xuất hiện của Ngài không? Đừng vội kết luận. Phần tiếp theo sẽ tiết lộ những bài học mà chúng ta, ngay trong hiện tại, có thể làm để không chỉ chờ đợi Đức Phật Di Lặc, mà còn tự mình xây dựng lại ánh sáng của giáo pháp trong tâm hồn mình. Từ thuở ban đầu, khi Đức Phật Thích Ca Mâu Ni còn tại thế, Ngài đã từng nhắc đến một thời kỳ mà giáo pháp sẽ suy yếu, lòng người tràn ngập những khổ đau không lối thoát. Tuy nhiên, giữa bóng tối của thời mạt Pháp, Ngài không để lại sự tuyệt vọng, mà thay vào đó là một lời hứa, sự xuất hiện của một vị Phật tương lai, Đức Phật Di Lặc.
Nhưng Đức Phật Di Lặc là ai, và vì sao Ngài lại mang đến niềm hy vọng to lớn như vậy? Trong kinh điển, Đức Phật Di Lặc được miêu tả là vị Bồ Tát hiện đang an trú tại cung trời Đâu Xuất, chờ đợi đến thời điểm thích hợp để hạ sinh xuống cõi trần gian. Ngài không chỉ là biểu tượng của sự cứu rỗi, mà còn là hiện thân của sự từ bi hoàn toàn. Hình ảnh Ngài, với nụ cười hiền hòa, chiếc bụng tròn đầy, và đôi tay sẵn sàng ban phát những điều tốt lành, chính là lời nhắc nhở rằng trong khổ đau luôn tồn tại hạt giống của hạnh phúc. Kinh điển ghi lại rằng Đức Phật Di Lặc sẽ giáng thế khi lòng người đã hoàn toàn xa rời giáo pháp, khi tham sân si thống trị cuộc đời, và khi trái tim nhân loại không còn biết đến tình thương. Nhưng có một điều thú vị, thời điểm Ngài xuất hiện không cố định, mà phụ thuộc vào chính chúng ta. Điều quan trọng nhất mà Đức Phật Thích Ca muốn truyền đạt không phải là ngồi yên chờ đợi một vị cứu tinh, mà là tự mình thực hành giáo pháp, tự mình trở thành ánh sáng trong bóng tối. Ngài từng dạy rằng, hãy tự mình thắp đuốc lên mà đi. Điều này có nghĩa là mỗi người đều có khả năng trở thành một ngọn đuốc, thắp sáng con đường tu tập, để không chỉ giúp chính mình, mà còn dẫn dắt những người xung quanh tìm lại đạo đức và lòng từ bi. Sự xuất hiện của Đức Phật Di Lặc là một biểu tượng nhắc nhở rằng trong những lúc tối tăm nhất, luôn có hy vọng. Nhưng điều thú vị hơn cả là, chúng ta không cần phải đợi đến khi Ngài giáng thế. Ngay bây giờ, trong từng hơi thở, từng suy nghĩ và hành động, chúng ta có thể gieo mầm từ bi, trí tuệ, để xây dựng một thế giới tốt đẹp hơn. Hãy tự hỏi chính mình, làm thế nào để chúng ta sống một cuộc đời xứng đáng với lời hứa về một vị Phật tương lai? Liệu chúng ta có đang gieo những hạt giống để thời kỳ mới đến gần hơn không? Hành trình này không chỉ là chờ đợi, mà là hành động. Và hành động bắt đầu từ chính tâm hồn của mỗi chúng ta. Trong kinh điển, sự xuất hiện của Đức Phật Di Lặc được mô tả với những hình ảnh đầy cảm hứng, mang đến niềm tin mạnh mẽ cho chúng sinh. Đó không phải chỉ là một câu chuyện viễn tưởng, mà là một bức tranh tinh thần về hy vọng, tái sinh và sự đổi mới. Khi lòng người đã hoàn toàn xa rời đạo lý, xã hội trở nên hỗn loạn, đầy rẫy khổ đau và bất công, Ngài sẽ hạ sinh vào cõi trần gian. Đặc biệt, Ngài sẽ không giáng thế với quyền lực siêu nhiên hay phép màu lộng lẫy, mà là trong hình hài một con người bình thường sống giữa đời. Trải nghiệm những thăng trầm, và từ đó mang giáo pháp trở lại, giúp nhân loại tìm thấy ánh sáng trong bóng tối. Theo kinh điển, Đức Phật Di Lặc sẽ từ cung trời Đâu Xuất nơi Ngài đang an trú trong trạng thái thiền định sâu sắc mà hạ sinh xuống nhân gian. Cung trời Đâu Xuất, theo Phật giáo, là một nơi dành cho những vị Bồ Tát sẵn sàng chuẩn bị trở thành Phật, nơi an lành và tràn ngập trí tuệ. Khi nhân duyên đã chín muồi, Ngài sẽ chọn một gia đình thanh tịnh, có đức hạnh và phẩm chất cao quý làm nơi tái sinh. Giống như Đức Phật Thích Ca, Ngài sẽ sống một cuộc đời người, học hỏi và giác ngộ, trước khi trở thành bậc đạo sư cứu độ chúng sinh. Kinh điển còn nhắc đến những dấu hiệu đặc biệt báo trước sự giáng sinh của Đức Phật Di Lặc. Thế giới trở nên hòa bình tạm thời, những xung đột lớn giữa các quốc gia sẽ tạm lắng xuống, con người cảm nhận được một khoảng thời gian bình yên hiếm hoi. Nhân loại bắt đầu khao khát sự thay đổi, khi lòng người mệt mỏi vì đau khổ, họ sẽ tự nhiên hướng tâm về điều thiện lành, mong mỏi một bậc thầy dẫn đường. Sự xuất hiện của một nhân vật phi thường, Đức Phật Di Lặc, dù mang hình hài con người, sẽ sở hữu những phẩm chất đặc biệt trí tuệ, từ bi và khả năng giáo hóa. Không chỉ tái lập giáo pháp, Đức Phật Di Lặc sẽ đem đến một kỷ nguyên mới, kỷ nguyên của tình yêu thương, hòa bình và sự thức tỉnh tâm linh. Ngài sẽ giảng dạy những giáo pháp sâu sắc, dễ hiểu, để tất cả mọi người, dù giàu hay nghèo, trí thức hay bình dân, đều có thể tiếp cận. Những ai sống trong thời đại ấy sẽ không chỉ được nghe giáo pháp mà còn có cơ hội trực tiếp trải nghiệm sự chuyển hóa nội tâm, đạt được an lạc ngay trong đời sống. Có lẽ, điều kỳ diệu lớn nhất không phải là sự xuất hiện của một vị Phật mới, mà chính là lời nhắc nhở rằng mỗi chúng ta đều mang trong mình tiềm năng của một vị Phật. Đức Phật Di Lặc không chỉ là một biểu tượng của hy vọng, mà còn là lời mời gọi chúng ta bắt đầu hành trình tự thức tỉnh ngay từ bây giờ. Liệu bạn có sẵn sàng để thay đổi chính mình, để trở thành một phần của hành trình chào đón Đức Phật Di Lặc? Hãy bắt đầu từ những điều nhỏ nhất, lòng từ bi, sự kiên nhẫn và những hành động thiện lành mỗi ngày. Vì chính bạn cũng có thể là ánh sáng dẫn lối cho một thế giới tốt đẹp hơn. Chúng ta thường tìm kiếm ánh sáng, sự cứu rỗi hay lời giải đáp từ bên ngoài.
Nhưng Phật giáo từ ngàn đời đã nhắc nhở rằng vị Phật không chỉ tồn tại ở những cõi xa xôi, mà chính ngay trong lòng mỗi chúng sinh đều có một vị Phật tiềm tàng. Điều khác biệt duy nhất là chúng ta chưa đủ duyên để nhận ra. Khi Đức Phật Di Lặc xuất hiện, Ngài sẽ không đơn thuần mang đến một phép màu để giải thoát thế gian, mà chính là giúp mỗi người tự khơi dậy ngọn đuốc giác ngộ đã ẩn sâu bên trong mình. Bởi trong từng hành động nhỏ, từng ý nghĩ, từng cảm xúc thiện lành, một phần Phật tính của chúng ta đang dần được đánh thức. Sống tỉnh thức, mỗi ngày, chúng ta có thể bắt đầu bằng việc quan sát tâm trí của chính mình. Tâm đầy tham lam, sân hận hay tràn ngập lòng từ bi và bình an. Những khoảnh khắc tỉnh thức chính là lúc vị Phật trong ta bước ra ánh sáng. Thực hành lòng từ bi, mỗi hành động giúp đỡ người khác, dù nhỏ bé đến đâu, đều là một bước đưa ta đến gần hơn với Phật tính của mình. Buông bỏ cố chấp, nhiều người đau khổ vì níu giữ quá nhiều thứ tài sản, danh vọng, hay thậm chí là những mối thù. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ, mà là giải thoát tâm trí khỏi những ràng buộc vô nghĩa. Trở về với chính mình, hãy dành thời gian để im lặng, để suy ngẫm và lắng nghe tiếng nói từ sâu thẳm nội tâm. Nơi đó, bạn sẽ tìm thấy vị Phật đang chờ được đánh thức. Khi chiêm nghiệm về Đức Phật Di Lặc, chúng ta không chỉ mong mỏi sự xuất hiện của Ngài như một vị cứu tinh, mà hãy tự hỏi, làm sao để mình trở thành một con người tốt hơn, góp phần làm cho thế giới này đáng sống hơn. Bạn không cần phải chờ đợi hàng ngàn năm để gặp Ngài. Chính lúc này, qua từng lời nói thiện lành, từng hành động đẹp, bạn đã thực sự góp phần mang giáo pháp Di Lặc vào đời. Trong mỗi chúng ta đều tồn tại hai con đường, một dẫn đến khổ đau, một dẫn đến giác ngộ. Sự lựa chọn nằm trong từng khoảnh khắc. Để đánh thức vị Phật trong lòng, bạn không cần thay đổi cả thế giới, mà chỉ cần bắt đầu từ chính mình. Hãy nghĩ về những giây phút bạn làm việc với sự tập trung, yêu thương mà không mong cầu đền đáp. Những lúc bạn lắng nghe một người thân với sự cảm thông, hay khi bạn giúp một người xa lạ trên đường. Đó chính là lúc bạn đang đến gần hơn với bản chất Phật tính của mình. Vị Phật trong bạn không phải là ai khác, mà là bạn phiên bản tốt đẹp nhất, tràn đầy trí tuệ và lòng từ bi. Và hành trình để gặp vị Phật ấy, chỉ cần bạn bắt đầu bằng một ý niệm thiện lành ngay từ bây giờ. Vậy, bạn đã sẵn sàng để khơi dậy vị Phật trong lòng mình chưa? Hành trình thức tỉnh không phải là con đường trải đầy hoa hồng, mà là một cuộc đối diện chân thật với chính bản thân. Nó đòi hỏi sự can đảm, sự kiên trì và lòng tin vững chắc rằng trong sâu thẳm mỗi người đều có một nguồn sáng, một bản thể thuần khiết chờ được khai mở. Thức tỉnh không xảy ra sau một đêm hay qua một lời cầu nguyện. Đó là sự thay đổi dần dần, từ những việc nhỏ bé thường ngày đến những giây phút ngộ ra chân lý. Bước đầu, nhận diện khổ đau. Đức Phật dạy rằng khổ đau là thực tại đầu tiên mà con người cần đối mặt. Nhưng thay vì né tránh, chúng ta cần nhìn thẳng vào những nỗi đau trong lòng mình. Đó có thể là những tổn thương từ quá khứ, sự thất vọng trong hiện tại, hoặc nỗi lo sợ cho tương lai. Thức tỉnh bắt đầu khi ta tự hỏi: tại sao mình khổ đau? Mình có đang giam cầm bản thân trong những suy nghĩ tiêu cực? Khi trả lời những câu hỏi này, bạn sẽ thấy khổ đau không phải là kẻ thù, mà là một người thầy, giúp bạn hiểu rõ hơn về chính mình. Bước 2. Học cách buông bỏ. Buông bỏ không chỉ là từ bỏ vật chất, mà còn là giải phóng tâm hồn khỏi những ràng buộc vô hình. Buông bỏ sự oán giận. Buông bỏ những kỳ vọng không thực tế. Buông bỏ những điều không thuộc về bạn. Khi bạn học cách buông bỏ, bạn sẽ cảm nhận được sự nhẹ nhàng, tự do trong tâm hồn. Và đó là lúc hạt giống thức tỉnh bắt đầu nảy mầm. Bước 3. Nuôi dưỡng tâm tỉnh thức. Thức tỉnh là một hành trình suốt đời, và nó cần được nuôi dưỡng qua từng ngày. Bạn có thể thực hiện điều này bằng cách thiền định, giữ cho tâm trí lắng đọng, tập trung vào hiện tại. Sống chánh niệm, chú ý vào từng việc mình làm, từ những điều đơn giản như ăn uống, đi lại, đến giao tiếp với mọi người. Lan tỏa yêu thương, dành thời gian để giúp đỡ người khác, tạo ra giá trị cho cộng đồng. Mỗi ngày, hãy tự hỏi, hôm nay mình đã làm được gì để đến gần hơn với sự thức tỉnh? Đích đến của hành trình. Khi đi hết hành trình thức tỉnh, bạn sẽ nhận ra rằng đích đến không nằm ở bên ngoài, mà ở ngay trong chính tâm hồn mình. Đó là lúc bạn cảm thấy bình an,
ngay cả khi đối mặt với nghịch cảnh. Đó là khi bạn nhìn thấy vẻ đẹp trong những điều bình dị nhất. Đó là lúc bạn biết mình đã sống một cuộc đời ý nghĩa. Hành trình thức tỉnh không phải để trở thành một người hoàn hảo, mà để sống một cuộc đời chân thực. Nó giúp bạn nhận ra rằng sự giác ngộ không phải là một điểm đến xa xôi, mà là con đường bạn đang đi mỗi ngày. Vậy, bạn đã sẵn sàng bước trên hành trình ấy chưa? Hãy nhớ, vị Phật trong lòng bạn luôn chờ đợi, và ánh sáng giác ngộ đã luôn ở đó, chỉ cần bạn đủ duyên để nhận ra. Khi bạn thức tỉnh và nhận ra rằng mọi khổ đau đều có thể hóa giải, mọi vấn đề đều có thể tìm ra cách vượt qua, bạn bắt đầu hiểu rằng chính bạn là người nắm giữ chìa khóa của cuộc đời mình. Tương lai không phải là một điều gì đó đã được định sẵn, mà là một hành trình bạn tự viết nên từng bước, từng ngày. Khám phá sức mạnh của ý chí. Tương lai không đến từ những điều ngoại cảnh, mà chính từ sự quyết định của bản thân. Hành động xuất phát từ ý chí kiên cường của bạn có thể thay đổi cả thế giới xung quanh bạn. Khi bạn tập trung vào điều tích cực, mọi thứ sẽ thay đổi theo hướng đó. Hãy nhớ rằng một tâm hồn sáng suốt, mạnh mẽ sẽ có khả năng biến khó khăn thành cơ hội. Chính bạn là người quyết định con đường mình đi. Mỗi ngày, bạn có thể lựa chọn sống theo những giá trị cao thượng mà mình đã thức tỉnh, hay tiếp tục sống trong sự lo lắng, sợ hãi. Chỉ có bạn mới có quyền thay đổi điều đó. Đừng để quá khứ kìm hãm. Quá khứ chỉ là một phần của cuộc sống, nó không phải là điều kiện quyết định tương lai của bạn. Nếu bạn muốn bước đi trên con đường thức tỉnh, hãy học cách giải thoát mình khỏi những đau thương, tiếc nuối. Tự do không phải là sự trốn chạy khỏi quá khứ, mà là biết cách nhìn nhận và học hỏi từ nó để không lặp lại sai lầm. Cứ mỗi bước đi, bạn sẽ thấy rằng sự tự do đến từ sự buông bỏ những gì đã qua. Điều quan trọng là bạn phải sống trọn vẹn với hiện tại và hướng đến một tương lai tốt đẹp hơn. Tạo dựng tương lai qua mỗi hành động. Tương lai của bạn được hình thành từ mỗi hành động, mỗi quyết định nhỏ nhặt mà bạn thực hiện ngày hôm nay. Hãy tạo dựng những thói quen tốt cho bản thân, vì chúng sẽ trở thành nền tảng vững chắc để bạn vươn tới thành công. Bằng cách duy trì những hành động nhỏ nhưng đầy ý nghĩa, bạn sẽ xây dựng một tương lai hạnh phúc và tràn đầy hy vọng. Bạn có thể thay đổi cuộc đời mình chỉ bằng những lựa chọn đúng đắn mỗi ngày. Hãy đối diện với thử thách, học hỏi từ nó, và tiếp tục bước đi không ngừng. Lòng tin là sức mạnh. Trong hành trình xây dựng tương lai, lòng tin là yếu tố quan trọng nhất. Niềm tin vào chính bản thân, vào khả năng thay đổi và vào sự tiến bộ không ngừng sẽ giúp bạn vượt qua mọi khó khăn. Hãy tin rằng mọi điều bạn mong muốn đều có thể đạt được, nếu bạn kiên trì và luôn giữ vững niềm tin đó trong lòng. Không có gì là không thể khi bạn thật sự tin tưởng vào khả năng của mình và dám mơ ước lớn. Mỗi bước đi trên con đường thức tỉnh là một hành động khẳng định rằng bạn có thể đạt được những điều tuyệt vời trong cuộc sống này. Tương lai hạnh phúc và bình an. Hãy hình dung về một tương lai mà bạn đã luôn mong muốn, một tương lai tràn đầy hạnh phúc, bình an, nơi bạn sống trọn vẹn với bản thể đích thực của mình. Tương lai đó không chỉ là một hình ảnh mơ hồ, mà là những gì bạn đang tạo dựng ngay từ bây giờ. Bằng sự nỗ lực và lòng kiên trì, bạn sẽ thấy rằng tương lai hạnh phúc không phải là điều xa vời, mà là kết quả của những quyết định và hành động đúng đắn ngay trong hiện tại. Tương lai của bạn chính là hình ảnh phản chiếu của những gì bạn đang làm trong hôm nay. Hãy tự hỏi chính mình đã sẵn sàng để thức tỉnh và thay đổi chưa? Mình có đủ niềm tin để bước qua những khó khăn và thử thách không? Mình có thể tạo ra một tương lai tốt đẹp hơn ngay từ bây giờ, không phải ngày mai, mà là hôm nay. Tương lai đang chờ đợi bạn, nhưng bạn chính là người vẽ nên bức tranh đó. Khi bạn thức tỉnh, bạn sẽ thấy rằng mọi giới hạn đều có thể bị phá vỡ, và con đường phía trước sẽ mở ra những cơ hội tuyệt vời mà bạn chưa bao giờ nghĩ đến. Chìa khóa của tương lai nằm trong tay bạn. Hãy dũng cảm cầm lấy và mở cánh cửa dẫn đến một thế giới mới, đầy hy vọng và hạnh phúc. Tương lai đang chờ đón bạn, và nó không phải là một điều gì xa vời, mà chính là những gì bạn đang tạo dựng ngay từ bây giờ. Mỗi ngày trôi qua là một cơ hội để bạn cải thiện bản thân, để tiến gần hơn đến mục tiêu, đến một cuộc sống an lành, hạnh phúc. Khi bạn thức tỉnh, bạn sẽ nhận ra rằng mọi quyết định đều quan trọng, và mỗi hành động đều mang lại một tác động tích cực cho cuộc đời bạn.
Hãy nhớ, không có gì là quá muộn để thay đổi. Dù bạn đang ở đâu, bạn vẫn có thể bắt đầu lại từ đầu. Mỗi bước đi, dù nhỏ, cũng đưa bạn đến gần hơn với cuộc sống bạn mơ ước. Nếu bạn cảm thấy video này có ích và giúp bạn có thêm động lực, đừng quên like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những nội dung mới nhất từ chúng tôi. Hãy chia sẻ video này với bạn bè và gia đình để cùng nhau tạo ra một cộng đồng vững mạnh, đầy năng lượng tích cực và đầy hy vọng. Nhớ rằng, bạn không đơn độc trong hành trình này. Cùng nhau, chúng ta có thể tạo nên một tương lai tốt đẹp hơn cho chính mình và cho những người xung quanh. Cảm ơn bạn đã theo dõi và ủng hộ. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.